8 điều không nên làm vào ngày đèn đỏ. 1. Đấm lưng. 2. Uống nước lạnh. 3. Ăn nhiều đồ chiên xào, cay nóng. 4. Dùng chất kích thích. 5. Tập thể dục quá sức. 6. Làm việc nặng. 7. Sinh hoạt vợ chồng. 8. Uống thuốc giảm đau. Đó là những điều mà cấm kỵ, mọi người lưu ý nha. Ngoài ra sau kỳ kinh nguyệt á, mọi người nên sử dụng Collagen Love Beauty để tống đẩy hết những cái khí hư còn sót lại và giúp cho cô bé mình sạch sẽ hơn, detox cho cô bé mình. Đặc biệt trong Collagen Love Beauty hỗ trợ 3 enzyme lợi khuẩn, mình sẽ tăng sinh lợi khuẩn trong cô bé và có thêm tinh dầu hoa anh thảo sẽ giúp cô bé mình thơm hơn, mướt mát hơn và sạch sẽ hơn nha.